Xin chào anh em, chào mừng quay trở lại với kênh Nhất Thế Giới, cái kênh chuyên mổ xẻ mấy drama nóng bỏng tay của thiên hạ. Hôm nay, tôi mang tới cho anh em một cú đối lập siêu gắt ở Đông Nam Á mấy ngày qua. Indonesia, biểu tình, bạo loạn, chết chóc. Việt Nam, diễu binh, rợp cờ, hô vang khẩu hiệu. Nghe thôi đã thấy nghịch lý rồi đúng không? Một bên, dân đánh nhau với chính phủ để đòi công lý. Một bên, dân đánh nhau với nhau để giành chỗ ngồi xem diễu binh. Ở Indonesia, dân xuống đường biểu tình, bạo loạn, thậm chí có cả máu đổ, chỉ vì một vụ bất công làm cả nước phẫn nộ. Còn ở Việt Nam, rợp cờ, rợp khẩu hiệu, diễu binh hoành tráng mừng Quốc khánh, nhưng sau lưng là cảnh chen lấn, xô đẩy và cả núi rác. Vậy thì rốt cuộc, yêu nước thật sự là gì? Là dám đứng lên vì công lý, tự do, tình người? Hay chỉ là hô hào khẩu hiệu cho vui, rồi để lại dấu ấn yêu nước bằng cả bãi chiến trường rác thải? Tôi sẽ để câu hỏi nhức nhối này cho anh em bình luận bên dưới nhé. Hôm nay, tôi sẽ cùng anh em mổ xẻ hết từ drama Indo đến phốt Việt Nam và cả những bài học về tự do, công bằng và tình người mà chúng ta cần suy ngẫm. Sẵn sàng chưa? Đập ngay nút đăng ký kênh Nhất Thế Giới để không bỏ lỡ những màn bóc phốt chất như nước cất. Ok, giờ thì vô thẳng drama nào. Indonesia, dân nổi giận vì bất công. Mọi chuyện nổ ra từ ngày 25 tháng 8 năm 2025 tại Jakarta. Ngòi nổ là gì? Là lộ tin nghị sĩ Indo được trợ cấp nhà ở 3.000 đến 6.000 đô la Mỹ một tháng, gấp hàng chục lần lương tối thiểu. Trong khi đó, dân thì đang vật lộn với khủng hoảng chi phí sinh hoạt, thất nghiệp tăng, giá cả leo thang, lạm phát bủa vây. Cái trợ cấp này bị coi là vô cảm, bất công và ăn trên máu dân. Và cú châm ngòi lớn nhất. Một anh tài xế công nghệ OZ 21 tuổi Afan Kurniawan không hề tham gia biểu tình, nhưng bị trúng đạn lạc. Ý tôi không phải trúng đạn thiệt mà là bị xe bọc thép của cảnh sát cán chết trong một cuộc biểu tình ở Jakarta. Video lan truyền khắp mạng, cả nước nổ tung. Vụ việc này được ghi lại trên video và lan truyền mạnh mẽ, đã châm ngòi cho các cuộc biểu tình lan rộng khắp Indonesia. Hậu quả ra sao? Biểu tình lan từ Jakarta đến Bali, Makassar, Yogyakarta, hơn 30 phần 38 tỉnh bạo loạn. Ít nhất 8 người chết, 20 mất tích, 700 bị thương chỉ riêng ở Jakarta. Thiệt hại vật chất lên đến 55 tỷ ruby, khoảng 3,3 đến 4,6 triệu USD do đốt xe buýt, tàu điện và phá hoại cơ sở hạ tầng. Hơn 1.200 người bị bắt chỉ riêng ở Jakarta. Quốc hội địa phương bị đốt, nhà bộ trưởng tài chính bị cướp phá, quân đội kéo vào thủ đô để kiểm soát tình hình, cảnh sát dùng hơi cay, đạn cao su. Ngày 31 tháng 8, Tổng thống Indonesia Prabowo phải hủy chuyến đi Trung Quốc để chữa cháy. Kết quả, chính phủ buộc phải nhượng bộ, cắt phụ cấp nghị sĩ, dừng công tác nước ngoài, nhưng song song vẫn siết an ninh. Quốc tế thì phản ứng ngay, Mỹ, Úc, Canada, Pháp ban cảnh báo du lịch, khuyên công dân tránh các khu vực biểu tình. TikTok thậm chí phải tắt livestream vài ngày để giảm lan truyền bạo lực. Tình hình đã ảnh hưởng tiêu cực đến niềm tin của nhà đầu tư. Thị trường chứng khoán Indonesia tụt 3%, Ruby mất 0,8%. Tuy nhiên, hãng đánh giá cho rằng bạo loạn khó làm lung lay ổn định chính trị lâu dài. Ngồi cà khịa. Ủa, bạo loạn, chết chóc mà gọi là tự do hả? Con này khùng rồi. Ok, giữ ý kiến đó đi. Tôi sẽ không giải thích thêm. Tất nhiên ai cũng có suy nghĩ tương tự nếu họ không hiểu giá trị của nó, nên giờ cứ xem tiếp phần sau rồi tự rút ra bài học nhé. Việt Nam,
Quốc khánh rộng rãi, nhưng ở Việt Nam, đặc biệt là ở Hà Nội, đúng vào ngày đó, cũng có một cuộc tụ tập khổng lồ nhưng khác hoàn toàn. Đó không phải vì bất công, mà là kỷ niệm 80 năm Quốc khánh. Diễu binh ở Ba Đình với 16.000 binh sĩ, hàng loạt khí tài như Su-30, trực thăng, xe tăng và cả tên lửa nội địa. Chi hàng trăm triệu USD, thậm chí phát 100.000 đồng cho gần 100 triệu dân, tổng 380 triệu USD và ân xá gần 14.000 tù nhân. Hoành tráng thật, tiêm kích bay vèo vèo, pháo nổ đùng đùng. Nhưng phía sau màn drama yêu nước, dân hô khẩu hiệu yêu nước, tự do, độc lập, còn thực tế thì chen lấn, xô đẩy, đánh nhau để tranh chỗ xem. Và sau vài tiếng yêu nước, đường phố đầy rác như vừa qua lễ hội Black Friday. Cảnh tượng hỗn loạn đến mức báo chí quốc tế cũng phải gãi đầu, một nghịch lý kiểu Việt Nam. Vậy thì, yêu nước kiểu gì đây? Ăn mừng độc lập tự do, nhưng lại chèn ép đồng bào ngay cạnh mình. Ngốn cả núi tiền thuế cho lễ diễu binh, nhưng khán giả yêu nước thì để lại núi rác. Hô hào đoàn kết, nhưng hành động thì như bãi chiến trường. Yêu nước kiểu hô hào nhưng không yêu đồng bào, không giữ sạch đẹp, thế là yêu nước là yêu thế nào? Đoàn kết trên miệng thôi sao? Tôi không hiểu nữa. Indo xuống đường vì bất công và công lý. Còn ở ta, dân xuống đường yêu nước, nhưng lại quên đi tình người ngay trong vài tiếng đồng hồ. Vậy đâu là tình người thật sự? Bài học tình người, tự do và đoàn kết, yêu nước thật là gì? Vậy, yêu nước thật sự là gì? Không phải hô hào khẩu hiệu cho vui. Không phải chen lấn, xô đẩy, xả rác dưới lá cờ đỏ sao vàng. Yêu nước thật là yêu đồng bào, biết nhường nhau một chỗ đứng, biết giữ đường phố sạch đẹp, biết chìa tay khi người khác gặp khó. Yêu nước thật là đấu tranh cho công lý, dám phản biện, dám lên tiếng trước bất công. Ở Indonesia, chỉ một cái chết oan ức của một anh shipper 21 tuổi không tham gia trong cuộc biểu tình, thì cả đất nước phẫn nộ, đứng lên, đoàn kết, khiến chính phủ phải nhượng bộ, phải thay đổi. Đó không phải bạo loạn vô nghĩa. Đó là tiếng nói chung, mạng người quý hơn đặc quyền. Bài học quá rõ, dân chỉ thực sự mạnh khi biết đặt tình người và công lý lên trên mọi đặc quyền. Ở các quốc gia tiến bộ, yêu nước cũng chẳng nằm ở mấy màn diễu hành hoành tráng, hô hào khẩu hiệu. Nó nằm ở luật pháp công bằng, nơi không ai được ngồi lên đầu dân. Nó nằm ở một xã hội nơi người nghèo không bị bỏ rơi, nơi sinh mạng con người đáng giá hơn cái ghế quan chức. Nó nằm ở việc chính quyền lắng nghe và người dân dám nói thật. Thế nên, phải phân biệt cho rõ là yêu nước là góp ý, phản biện, đấu tranh để xã hội công bằng hơn. Phản quốc mới chính là khi anh tham nhũng, cướp đất, ăn trên xương máu đồng bào rồi khoác áo yêu nước. Yêu nước thực sự là dám sống tử tế, là dám yêu thương và bảo vệ đồng bào, là dám xây dựng một xã hội công bằng, nhân văn và dám nói không với bất công, dù đó chỉ là cái chết oan của một người dân bình thường. Còn nếu chỉ biết khoe súng, khoe xe tăng, hô hào độc lập, tự do trong vài tiếng rồi xả rác đầy đường, chèn ép nhau, thì xin lỗi, cái yêu nước đó chỉ là một tấm mặt nạ rẻ tiền. Không phải là hò hét cho ai. Không phải là dán nhãn phản động cho bất kỳ ai dám nói ra sự thật. Muốn đất nước mạnh thì hãy học cái hay, cái đẹp từ nước khác. Muốn dân tộc đoàn kết thì phải biết phân biệt đâu là yêu nước thật, đâu chỉ là đạo đức giả khoác cơ. Giờ thì câu hỏi nhức nhối nè anh chị em, yêu nước là hô khẩu hiệu hay yêu thương đồng bào? Anh em thấy sao? Nếu thấy video này đủ bá đạo, giúp anh chị em tỉnh táo giữa cả biển drama thế giới, thì thả tim cho tôi có động lực bóc phốt tiếp. Share video này để lan tỏa tinh thần yêu nước thật sự. Subscribe ngay kênh Nhất Thế Giới để cùng quẩy drama toàn cầu nơi tinh thần luôn lớn hơn vật chất, anh em nhé. Và đừng quên comment ngay bên dưới. Yêu nước thật ở Việt Nam là gì theo cưng? Bye!